Đây, chào các bạn, mình là Nguyễn Hoàng Phúc từ hpphotoshop.com. Ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng phần mềm Photoshop đã blend màu Deep Green. Rồi, cái màu Deep Green đại khái là một cái màu nó xanh và nó khá là tây như kiểu như thế này, và nó ám vàng chút xíu nữa. Rồi, thì đây rất là phù hợp cho những cái ảnh cưới mà ta chụp ở trên hoặc là ở những cái địa điểm mà nó nhiều cây cối ha, màu deep green mà. Rồi. Ở đây là cái kết quả sau khi chúng ta blend màu xong ha, và đây là trước này, đây là hình trước và đây là sau. Rồi, bắt đầu tiến hành làm thôi. Mình sẽ bắt đầu mình tắt đi luôn ha. Mình sẽ bỏ này đi. Rồi, mình sẽ mở cái file stock này lên. Cái stock này là của anh Phạm Hùng hoặc là Phạm Hưng, tại vì không giấu cho nên mình cũng không biết. Rồi cái stock này có thể các bạn tải ngay ở cái link ngay phía dưới thì phần description là ở, hoặc là ở dưới phần comment ha. Rồi sau khi mở xong mình sẽ tiến hành tinh chỉnh lại chút xíu. Ở đây mình sẽ tăng sáng, tăng contrast mạnh lên và highlight mình sẽ giảm xuống. Các bạn để ý phần highlight ở phần váy cô dâu này nó sẽ có cái vạt nắng, thành ra chúng ta nên giảm highlight nhiều một chút xíu để chúng ta thấy được tất cả cái chi tiết ở phần váy ha. Shadow mình lên chút xíu thôi tại vì ảnh này nó tương đối nó sáng rồi. Rồi phần white mình sẽ giảm xuống chút xíu, black mình giảm xuống chút xíu, vibrant đẩy lên, clarity đẩy lên. Rồi sharpening mình sẽ tăng sharpening lên chút xíu và tăng cái masking lên. Rồi xong, nó chỉnh sơ qua như vậy thôi ha. Và tiếp tục chúng ta sẽ bắt đầu công việc đầu tiên của mình luôn luôn là tìm có những cái rác nào không, chúng ta xóa đi. Ở đây các bạn thể để ý, đây chúng ta có cái rác này. Thành ra chúng ta sẽ sử dụng những công cụ xóa rác ha. Thì đây mình sẽ sử dụng cái Path Tool thôi cho nó nhanh. Mình sẽ kéo chọn, mình kéo qua chỗ khác. Xong. Đó, đại khái là thế, khá là nhanh. Mình có cái tool chuyên về cái xóa rác này luôn á. Thành ra là các bạn nào mà chúng ta quan tâm hoặc là chúng ta muốn cho cái ảnh chúng ta nó ok hơn ấy, chúng ta nên coi lại cái tool đó ha. Rồi tiếp theo, các bạn thể để ý ở đây phần cô dâu ha, cô dâu chú rể. Phần phía sau này có cái lớp mờ khá là đẹp, có thể là mây. Và phần phía trước này chúng ta lại chẳng có gì cả, có mỗi cái lớp cỏ thôi. Thành ra là mình muốn thêm một cái lớp mây ở phía trước nữa để cho nó có cái kiểu có cái trước cái sau mà thì nó sẽ đẹp hơn. Ở đây mình sẽ tạo ra cái layer mới, mình sẽ vào layer new layer ha. Hoặc là các bạn bấm Ctrl Shift N. Đây Ctrl Shift N, click cái. Rồi, ở đây mình sẽ sử dụng cái brush mây. Brush mây này thì mình cũng sẽ để chung ở trong cái phần ở trong cái stock luôn ha. Tìm nó đọc tiêu rồi. Đây. Rồi. Đại khái chúng ta có cái mây kiểu này ha, mình sẽ tiến hành mình chỉnh lại chút xíu ở trong cái phần brush phần Shape Dynamic, tăng hết cỡ. Cái spacing thì mình sẽ giảm xuống để cho nó gần gần nhau thôi. Transfer mình sẽ tăng nó lên. Rồi. Mình sẽ tăng size lên chút xíu rồi mình bồi một lớp ngay phía dưới này. Đó, tiếp tục tăng size lên, giảm opacity đi. Để mình có một cái lớp mờ hơn ở phía trên. Tiếp tục mình sẽ cho nó blur đi một chút xíu tại vì nó ở gần ống kính mà, thành ra là mình sẽ cho nó blur lên. Đó, rồi. Đó, thì đây chúng ta sẽ có một cái layer cloud, layer mây khá là ok. Mình sẽ đặt tên nó là cloud. Rồi. Đó, thì bây giờ nó có cái trước, cái sau và cô dâu chú rể ngay ở cái lớp ở giữa thứ hai, thành ra là nhìn nó sẽ đầy đủ, nó đẹp hơn đúng không? Rồi. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ tiến hành mình blend màu ha. Đầu tiên cái style này nó thuộc về dạng của Tây, thành ra là mình sẽ cho nó contrast nó cao lên chút xíu. Đại khái là bọn Tây nó thích vậy thì mình cứ làm vậy thôi. Rồi mình đẩy lên ha. Ở đây có thể để ý là cái phần tóc cô dâu chú rể này, nhớ để ý cái phần này ha, là khi mình tăng lên thì phần tóc này ở phần shadow thành ra là sẽ rất là tối. Ở đây mình sẽ sử dụng cái brush bình thường thôi, brush bình thường ha, màu đen. Và mình tiến hành bôi vào phần tóc cô dâu chú rể ở ngay cái phần layer mask này để cho nó hiện trở lại opacity lên.
đấy, để cho nó hiện cái trở lại cái phần tóc này, hay để nó lỡ người ta có in cái hình này ra nó sẽ không có thành một nguyên một cái cục đen ở trên đầu của dâu chú rể, nhìn nó sẽ rất là kỳ cục. Rồi tiếp theo nữa, chúng ta sẽ chuyển cái màu xanh lá cây này thành màu deep green ha, kiểu màu xanh lá cây đậm ấy mà. Chúng ta vào hue saturation, chuyển qua kênh green và mình sẽ tăng cái vùng ảnh hưởng này lên. Đó, chúng ta sẽ hòa trộn nó vào với lại màu xanh dương và mình sẽ giảm saturation xuống, giảm saturation ha. Lightness mình cũng sẽ giảm xuống chút xíu đấy, thì chúng ta sẽ có cái màu deep green kiểu như thế này. Khá là mát mắt ha. Rồi sau khi xong rồi ha, mình sẽ tiếp tục lên cái màu phần highlight. Ở đây phần highlight đang vẫn là trắng, nó chưa có được ấn tượng lắm ha. Thế là mình sẽ sử dụng một cái kênh màu sử dụng hue no. Gradient map đi, thì mình sẽ sử dụng gradient map. Ở đây mình sẽ sử dụng kênh màu thôi, mà ở phần shadow ha, mình sẽ chọn là cái màu xanh cho nó đậm một chút xíu ở khu vực này, tương đối ở gần xám chút xíu ha. Ở phần highlight thì mình sẽ chọn màu kem. Rồi click OK. Ở đây mình sẽ chuyển nó qua là soft light, thì chúng ta sẽ có kết quả kiểu như này. Ở đây nó vẫn đang là khá gắt, đặc biệt là ở phần highlight. Thành ra ở đây mình sẽ giảm cái khu vực ảnh hưởng của cái phần này, của phần highlight xuống ha. Tức là chỉ ở phần nào rất là trắng á, thì nó mới bị ảnh hưởng ở cái vùng màu cam này thôi. Và màu cam này mình vẫn cảm thấy nó đang hơi hơi rực, thành ra là mình sẽ giảm nó xuống chút xíu. Rồi, đó thì đây chúng ta sẽ có cái lớp blend màu kiểu như thế này, khá là chất. Rồi đây chúng ta tiếp tục là tạo một cái lớp curve ha, để mình hoàn chỉnh cái blend này lại. Mình sẽ tăng contrast lên chút xíu, tăng sáng lên, giảm tối xuống, thôi khỏi cần giảm tối đi, mình sẽ tăng cái phần shadow lên này, tăng phần dark lên này, giảm phần light lên, giảm phần light đi, để mà cái phần màu sáng á, màu trắng nó sẽ giảm xuống, nó hơi hơi nó sẽ hơi hơi thôi, không có bị cháy sáng. Ở đây mình cảm thấy là cái phần đây mình sẽ chuyển nó sang là luminosity, tương tự với lại brightness này mình cũng sẽ chuyển nó sang luminosity để nó không có ảnh hưởng tới màu. Đó, nó chỉ ảnh hưởng tới sáng tối rồi không ảnh hưởng tới màu. Đó, và chúng ta có được cái lớp kiểu như thế này. Có thể là phần màu deep green này mình đang làm hơi quá tay, thế nên là mình sẽ tăng nó lên chút xíu màu green. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo ra một cái lớp noise ha, để cho nó hoàn thiện, nó hơi vintage một chút xíu. Mình sẽ tạo cái layer mới này, chúng ta sẽ vào edit, chọn fill, mình chọn 50% gray ha, và click OK. Đây mình sẽ vào filter, add noise. Đó, mình sẽ tăng lên chút xíu, chọn monochromatic ha, để cho nó chỉ có trắng đen thôi, và click OK. Ở đây mình sẽ chuyển nó sang là soft light. Đó thì chúng ta sẽ có cái lớp noise kiểu như thế này. Và mình cảm thấy cái lớp noise này vẫn đang là khá gắt, thành ra là mình sẽ vào filter blur, Gaussian blur, và mình sẽ cho nó blur đi khoảng cỡ 0.5, 0.8, 0.7 để OK. Rồi, vậy thôi. Đó, nó sẽ khá là mượt. Và đây chúng ta đã hoàn thiện xong cái blend màu deep green của chúng ta ha, mình sẽ ghi là deep green. Rồi. Deep green. Khá là ổn ha. Và đây sau khi xong rồi, nếu như mình muốn blend một cái hình khác cho nó cùng một cái bộ này chẳng hạn, thế mình sẽ mở chung một cái bộ lên. Đó. Đây mình sẽ tăng sáng cái stop này chút, giảm highlight shadow lên chút xíu, ôi highlight xuống. Cái này lên, shadow xuống, rồi click OK. Ở đây mình sẽ kéo nguyên cái folder deep green này sang cái hình mới này luôn ha, tức là chúng ta không cần phải chỉnh lại quá là nhiều. Đó, mình sẽ kéo nguyên luôn, kể cả cái mây này luôn. Mình sẽ đưa qua bên này. Đó. Đưa vào xong. Đó, thì có thể thấy ở đây mình sẽ tạm thời tắt cái mây này đi. Thì có thể thấy là chúng ta có một cái lớp blend màu khá là chất ha. Và đó thì đó là xong cái tutorial này. Nếu như các bạn thích đừng quên like, subscribe, share và hãy comment cho ngay phía dưới cho mình biết các bạn muốn tút sau mình sẽ làm về chủ đề gì. Bye bye và hẹn gặp lại vào tút sau.